em yêu quý, hôm nay các em cùng Su Su học bài thơ Nước, nước các em nhé. Nước ơi, rửa mặt cho tôi, để tôi mắt sáng, để tôi má hồng. Nước giúp chúng ta rửa mặt, đánh răng và còn duy trì sự sống của chúng ta nữa. Hãy cùng Su Su đọc lại bài thơ một lần nữa nhé. Nước, nước. Nước ơi, rửa mặt cho tôi mắt sáng, để tôi má hồng. Hằng ngày, các em nhớ uống thật nhiều nước để cơ thể khỏe mạnh và mau lớn nhé. Hẹn gặp lại các em! Nhấn nút subscribe để cập nhật các video mới nhất từ Bookit bạn nhé!